បាទជំរាបសួរបងប្អូនថ្ងៃនេះមាននំត្នោតបាទបងប្អូនដែរហូបនំត្នោតទេនំត្នោតខ្មែរយើងក្តៅក្តៅនេះគេទំចំហុយហើយនេះបាទអត់អត់នេះបងនំត្នោតខ្មែរយើងនេះហូបអស់គ្នាបងប្អូនក្តៅក្តៅអូអូយបងប្អូននំត្នោតខ្មែរយើងត្នោតបងប្អូនต้องឈ្មោះតែត្នោតទេណាដាក់អែមមកមួយហ៎អត់ល្មួតមកឆ្ងាញ់ណាស់ហើយបងប្អូនអើយនំត្នោតខ្មែរយើងយកដៀងនំមកកោដែរនំនេះគេធ្វើមកពីនំត្នោតធ្វើមកពីផ្លែត្នោតផ្លែត្នោតទុំគឺកិនម្សៅទៅលាយចូលហ្នឹងដាក់ស្ករដូងមុតណាăn rồi khôngបងប្អូនកុំភ្លេចជួយ Subscribe Channel YouTube ផងបាទខ្ញុំនឹងមានរបស់ខ្មែរយើងហូបឲ្យបងប្អូនមើលបាទនេះត្នោតក្រោយយើងហូបអីផ្សេងអញ្ចឹងណាផ្លែឈើនំស្អីហូបតាក់ទងការហូបចុកឬខ្ញុំឆ្ងាញ់ហ៎ហងឆ្ងាញ់ជិះមក
ai ngon ai mút nó nguy khai nào mà chấm đúng xuống ấy. Càng ngon này ngon này bỏ nước chập hạt chê là hạt chê nhá chọc hạt chê ai mà ai mốt món ai mà hàng nhầm vô tầm nước mình mấy à tụi nó tung tam vừa sai tam ca nam nam bên đầu nó tung mới giống á đào từ bạt vô mò ó gì thôi nôm mà thấy chỗ hôi bán không chỗ hôi nôm thân nó xinh ảnh nhá bà cái bạch mũi tực mũi của bào đó nói score gram gì đó có thân nó đây bà tại thứ mai mình phải giỏi chở nè mình sẽ đào thân nào mình giỏi chở nè bọn một đăng à lắc vừa bọc bộ kia đã biết thư nụ thư ai ăn đâu tu ai ăn đâu có nào lo thôi mà ai muốn chẳng mà được thạ phải giỏi đào thân nó chú đó nè mà rồi nè sai ca bằng đăng bọn nè chỉ ca được phần lia gọt đăng này bàn nước xe nước khai bùng pư khai ở đa ấy đã khai được bộ đào thân nào cứ khai còn bùng pư và giờ thả vào rồi thân nào từ ra ai đấy bà con bò hônผมช่วย subscribe ใน YouTube นะbà đừng biết ขอบคุณ bye bye